để đối phó với sợ hãi. Thánh Vịnh 54, xin ơn phù giúp. Lạy Thiên Chúa, xin dùng uy danh mà cứu độ, lấy quyền năng Ngài mà xử cho con. Lạy Thiên Chúa, xin nghe con nguyện cầu, lắng tai nghe lời con thưa gửi. Phượng kiêu ngạo nổi lên chống đối, bọn hung tàn tìm hại mạng sống con. Chúng không kể gì đến Thiên Chúa, nhưng này có Thiên Chúa phù trì. Thân con đây, Chúa hằng nâng đỡ, ước chi điều ác quật lại kẻ rình hại con. Vì Ngài thành tín, xin tiêu diệt chúng. Con tự nguyện dâng Ngài lễ tế. Lạy Chúa, con xưng tụng danh Ngài, thật danh Ngài thiện hảo. Vì Chúa giải thoát con khỏi mọi gian nguy, và con đã dám nghênh bọn địch thù. Tạ ơn Chúa.